Anh ta trao lại thì cũng phải thôi, vì ngay khoảnh khắc đó Lâm Hủ và Hắc Tâm đã đồng loạt trúng cước của Truy Mệnh sút ngay giữa mặt. Truy Mệnh vừa nhất cước hạ xong điêu thì bỗng đâu phía sau lưng đã xuất hiện hình tướng một con chim ưng to tướng, kẻ đến xuất chiêu như chim ưng vồ thỏ. Chiêu này quả rất đúng với ngoại hiệu của anh ta, Quyền Vân Ưng, Đa Đồ. Chẳng biết đã trải qua bao nhiêu thời gian, khi rừng trúc đã được trả lại sự yên bình thì đám người vô tình mới mò mặt tới. Không cần phải miêu tả chi cho nhiều, chỉ cần nhìn vào vẻ mặt kinh ngạc và sợ hãi của họ cũng đủ biết cảnh tượng mà cuộc chiến để lại kinh khủng và thảm liệt như thế nào rồi. Ngoài sự kinh ngạc thì sâu trong mắt của ba người còn ánh lên vẻ bi thương lo lắng tột độ. Trên ngọn núi Thiên Tuyền có một tòa kiến trúc vươn lên cao vời vợi, nó có tên là Kim Phong Tế Vũ Lâu. Sở dĩ nó có cái tên này là vì từ nơi này con người ta có thể cảm nhận được sự bao la của sóng nước và gió trời. Ở nơi này đang có hai người rất rảnh đang đứng hàn huyên. Tiên sinh, từ rất lâu rồi tôi đã vô cùng ngưỡng mộ tiên sinh, không ngờ hôm nay lại được tiên sinh thân chinh tới tận Tệ Xá, quả thật là quá đỗi vinh hạnh. Người vừa nói là lâu chủ của Kim Phong Tế Vũ Lâu này, anh ta chính là Tô Mộng Trầm. Lâu chủ không cần phải nói lời khách sáo, thực ra hôm nay lão phu tới đây vì cảm thấy trong người không khỏe. Mấy ngày hôm nay lão phu đêm không ăn ngày không ngủ, tinh thần hỗn loạn nên tìm tới nơi đây để cắt đôi nỗi sầu. Nghe nói thiếp nhị gia của Thần Hầu phủ đang vì vướng chân vào lao lý mà phải chịu cảnh giam cầm, y đã rơi vào hoàn cảnh nguy hiểm trùng trùng, mà nghe nói tình cảm của tiền bối với y như cha với con vậy thì việc đắng nghiệp ăn ngủ không ngon âu cũng là chuyện bình thường. Lâu chủ nói đúng lắm, nhưng cũng chỉ là đúng được phân nửa mà thôi. Điều làm cho lão phu đau đầu là kẻ nào đã gài bẫy thiết thủ và hắn ta thực sự có âm mưu gì. Chuyện mà tiên sinh đang nói quả là phức tạp, việc tiền bối mò tới đây là vì muốn tìm kiếm manh mối cái chi đó phòng. Những đầu mối mà lão phu đang điều tra đều dần đi vào ngõ cụt, nhưng dù mất bao nhiêu thời gian và công sức thì lão phu cũng nhất quyết tìm cho ra chân tướng của sự thật. Sau rất nhiều lần suy nghĩ, lão phu đã quyết định đến đây. Đến đây, ông đến đây để làm cái quái gì chứ? Để giết nhà ngươi. Dù phải một mình cân hai đối thủ không phải nhẹ ký, nhưng Truy Mệnh trong giây phút xuất thần đã có được kỳ công. Chỉ với một cước anh ta đã hạ được hai con nhạn dưới trướng của Đa Đồ. Nhưng chưa kịp thấy hoa nở để đón xuân về thì Đa Đồ đã như chim ưng xà xuống câu xé. Truy Mệnh bị bất ngờ không thể chống đỡ, bị một chảo của Đa Đồ vồ cho. Chảo này không hề nhẹ một chút nào, nó như muốn phá nát tim phổi của Truy Mệnh, khiến anh ta đau đớn tột cùng. Đau quá hoa quậu, Truy Mệnh liền vung cước ra trả miếng, nhưng chân duỗi ra không những không trúng được Đa Đồ mà còn nhận kết quả thê thảm hơn. Đa Đồ song chảo như móng vuốt chim ưng chỉ trong tích tắc đã cào cấu khắp cơ thể trai tân của Truy Mệnh, da thịt cùng quần áo của Truy Mệnh bắn ra tung tóe. Anh ta lúc này sơ xác không khác gì cái nùi trà nồi. Nếu ngươi có thể thắng được song chảo của ta thì ngươi sẽ có đủ lý do để rời đi khỏi chỗ này. Đa Đồ ăn nói trêu người vì chiêu mà anh ta đang sử ra là kỳ chiêu đại bàng vồ lấy mặt trời, không có cách gì để có thể cưỡng lại kình chiêu này. Truy Mệnh thân bất do kỳ, chỉ còn cách buông lơi chịu đòn. Vì dù Truy Mệnh có căng mắt ra mà nhìn thì cũng không có cách nào thoát được móng vuốt của con ưng đã thành tinh này. Sau liên hoàn chảo, Truy Mệnh bị thổi bay đi, trà mặt xuống đất, nhổm dậy cay cú, anh ta liền chửi rủa: bọn cặn bã các ngươi chỉ biết thừa cơ cắn trộm sau lưng là hay. Lời văn chưa dứt thì Truy Mệnh đột nhiên im bặt, vì trước mặt anh ta lúc này tình cảnh của Ân Thừa Phong còn thê thảm hơn nhiều. Ân Thừa Phong, huynh sao rồi? Không cần phải lo lắng cho tôi, nam trại chủ ta đến cái chết còn không chút e sợ thì xá gì chút thương tích trên da thịt như này. Thì ra trong lúc Ân Thừa Phong mải chơi đùa với xác cáp thì Bắc Phụ đã thừa cơ tập kích. Bồ Tát Thiên Châm không có gì ngăn cản đã găm đầy chi chít trên người của Ân Thừa Phong. Anh ta lúc này nhìn như một con nhím biết đi bằng hai chân. Ân Thừa Phong vẫn cố nói cứng, nhưng sự thật trước mắt thì ai cũng nhìn ra rằng với những vết thương kia thì anh ta cũng không khá hơn một người chết là bao. Mắt nhìn không chớp thân thể đầy dẫy vết thương và kim châm của Ân Thừa Phong, gương mặt tự tin của Truy Mệnh dần chuyển sang vẻ tuyệt vọng hiếm thấy. Bị Truy Mệnh xỉ và Đa Đồ lúc này liền lên tiếng phân bua: thành thật mà nói, quả thực ở cương vị của người leader cầm quân ra trận tôi không còn cách nào khác. Dù có phải còn dùng thêm những thủ đoạn hèn hạ hơn gấp nhiều lần thì tôi vẫn phải thực hiện, vì nhiệm vụ của tôi là phải bắt sống cho bằng được hai người. Đồ mặt dày, đã vậy ta sẽ không cần phải theo quy tắc mà xử lý luôn các ngươi. Dù cuối cùng hậu quả có như thế nào thì ta cũng sẵn sàng gánh chịu. Trong lúc Truy Mệnh đang muốn tất tay với đám người Đa Đồ thì Ân Thừa Phong đột ngột lên tiếng: hãy hạ thấp cái tôi của mình xuống lúc này, hãy dành sự dũng cảm đó để giúp những người đáng sống. Huynh có hiểu ý của tôi nói không? Nam trại chủ, huynh nói điều này là có ý gì? Bảnh cái lỗ tai ra mà nghe cho rõ đây. Tôi và huynh chúng ta không thể cùng chết ở đây được. Chúng ta không phải sợ hãi trước cái chết, nhưng chết chùm là cái chết lãng nhách nhất. Tôi hiểu ý của huynh rồi, nhưng nếu là vậy thì huynh chắc chắn sẽ chết.
Truy Mệnh dù nát rượu nhưng do còn trẻ vì thế thần trí vẫn chưa bị thiểu năng, anh ta đã hiểu ngay tâm ý trong lời nói của Ân Thừa Phong. Quả thực nếu hai người cố chấp liều mạng vào cuộc chiến này thì sự thật đằng sau vụ ám sát Sái Kinh sẽ chìm vào bóng tối, mà mạng sống của Thiết Thủ cũng vì thế mà chấm dứt, đến khi đó không phải chỉ là một hai mà là ba người cùng vong mạng. Trong tình hình này nếu muốn lật ngược được thế cờ thì phải có người nhận lấy hy sinh, nhưng ai sẽ là người dám hy sinh mạng sống của mình vì công lý? Không được, dù chỉ còn lại một hơi thở tôi cũng sẽ ở lại đây với huynh sống mái cùng bọn các đảng này. Nghe Truy Mệnh còn chù trừ không chịu đi, Ân Thừa Phong liền nói. Tôi đã bị rất nhiều Bồ Tát Thiên Châm phong bế huyệt đạo, cho dù huynh có liều mình ở lại thì bản thân tôi cũng không thể cầm cự được lâu, tôi sẽ cố gắng cầm cự chúng lâu nhất có thể. Vừa nói Ân Thừa Phong vừa đưa hai tay ra trước ngầm vận công, đột ngột Ân Thừa Phong hét toáng lên rồi anh ta vung hai tay ra sau dùng Hoàng Lăng đẩy mạnh vào lưng của Truy Mệnh. Hành động này của Ân Thừa Phong làm Đa Đồ bất ngờ nhưng đầu của anh ta cũng nhảy số rất nhanh. Hừ, hắn muốn đoạn hậu để Truy Mệnh thoát đi. Ân Thừa Phong, cho dù phải trăm ngàn kiếp sau mới có thể trùng phùng thì khi đó huynh vẫn là người anh em tốt của chúng tôi. Người anh em tốt, hẹn gặp huynh lại ở kiếp sau. Không được để cho Truy Mệnh chạy thoát. Đa Đồ lập tức thét lớn xua bốn người còn lại cùng triển thân đuổi theo Truy Mệnh. Chính các ngươi mới là những kẻ không được chạy thoát. Hoàng Lăng của Ân Thừa Phong sau khi đẩy Truy Mệnh đi thì liền xoáy gấp răng ra đầy trời cản bước của 5 người đang hướng về Truy Mệnh. Ân Thừa Phong như con hổ giữ quyết dùng những hơi thở cuối cùng để đoạt hậu cho Truy Mệnh trốn đi. Rừng trúc lúc này chỉ còn tiếng xào xạc của cành lá đưa theo gió. Ba kẻ đến đứng lặng không ai nói gì. Bọn họ lặng người đi như vậy chính là vì dải lụa vừa nhàu vừa hôi đang nằm dài trên đất kia. Hoàng Lăng sao lại ở đây? Trên Hoàng Lăng sao lại có nhiều máu như vậy? Ôi trời, kẻ nào mà lại có thể ra tay tàn nhẫn đến như vậy? Dù từng phải đối mặt với hàng nghìn kẻ thù trước mặt nhưng Lãnh Huyết lúc này lại không đủ dũng khí để thốt ra từ chết. Điều này cho thấy tinh thần Lãnh Huyết lúc này không tốt. Anh ta đang có biểu hiện hoảng loạn và sợ hãi cực độ. Thấy Lãnh Huyết có biểu hiện không tốt, đại sư ca vô tình liền lên tiếng trấn an. Hiền đệ, đừng quá vội vàng tuyệt vọng như thế. Sao cơ, huynh có nhớ những lời mà sư phụ từng nói không? Chẳng có nhẽ chúng ta có thể bẻ được kèo này. Bọn người này dường như là muốn dẫn dụ chúng ta đến một câu chuyện nào đó. Hiện trường cho thấy hai người bọn họ đã có một trận sinh tử chiến, nhưng những gì ở đây chưa thể nói lên rằng họ đã bị giết hay chưa. Nhìn những gì để lại hiện trường, Chu Bá Vũ cảm thấy bên trong chuyện này còn có nhiều ẩn tình. Cũng đúng thôi, nếu là một vụ giết người thì những cái xác kia đã đi đâu? Lúc đầu thì ít dấu vết, nhưng nếu xem xét kỹ chúng ta có thể thấy ám hiệu mà đám người đó đã để lại. Bọn chúng chắc chắn đã không giết hai người bọn họ mà muốn dùng họ để dẫn dụ chúng ta đến một nơi nào đó như bao nơi nào. Vô Tình quả không hổ danh là đại bổ đầu. Sau khi xem xét kỹ, anh ta đã nhận ra mục đích của vụ tập kích này. Theo như lời đại sư huynh thì bọn chúng đã cố tình dùng Hoàng Lăng của Ân Thừa Phong để chỉ đường cho chúng ta. Chúng làm như vậy là để nhử chúng ta vào một cái bẫy to hơn. Nhưng những chuyện này rốt cuộc có phải đều là do đám người Đường môn làm không? To be continued.